Đây là bé mèo con Kiki và thỏ hút. Nhìn thỏ hút có màu trắng vàng, trắng vàng kem, khá là xinh. Các bạn đang xem video trên kênh Kitten Mèo VN. Các bạn thấy video mình hay thì hãy cho mình xin một like, đăng ký kênh ủng hộ channel Kitten Mèo VN nhé.